khi mà mình làm nên cái nhà này thì cái mục tiêu tối ưu của mình là mình muốn tạo cho họ một cái không gian nó gần gũi với thiên nhiên nhất, để mà họ có thể họ chậm lại, bởi vì họ cũng là dân thiền nữa. Cho nên là khi mà thiền thì chúng ta tập trung vào hơi thở, chúng ta không suy nghĩ gì hết, để mà chúng ta mở những cái giác quan của chúng ta ra, để mà chúng ta cảm nhận được nhiều hơn, và từ đó chúng ta chậm tất cả mọi thứ lại, chậm suy nghĩ lại, chậm nhịp tim lại. Và những cái yếu tố đó được chúng mình tận dụng để mà trang trải khắp cả ngôi nhà luôn. Thì đối với mình ban công của chung cư nó nhỏ nhưng mà thật sự rất là quan trọng tại vì khi mà mình đã bị bó buộc trong cái hộp rồi thì cái nơi để mình hít thở khí trời, để mình thư giãn là cái ban công thôi. Cho nên mình có thêm cây xanh, đèn đá và các loại sỏi để mình tạo cái cảm giác thô mộc hòa hợp với lại không gian chung. Chào mọi người. Chào mọi người, mình là Trung. Mình là Trầm. Hai tụi mình là vợ chồng với nhau, một cặp đôi thiết kế nội thất. Chủ nhà căn này là chị Hà. Thì chị Hà có ý định làm nhà và có liên hệ với vợ chồng mình là từ khoảng tháng 3 năm 2023. Nhưng mà lúc đấy là chị Hà thì vẫn rất là e dè và vẫn rất là lưỡng lự với rất là nhiều vấn đề khác nhau. Cho nên là đến mãi tới tháng 8 thì chị Hà mới liên hệ lại. Với dự án lần này thì vợ chồng mình thấy rất là thú vị. Tại vì mỗi người mỗi tính mà gia đình thì đông thành viên. Gia đình có 5 thành viên, bố mẹ, 2 người con gái và một anh trai lớn. Bạn nào cá tính cũng đặc biệt hết, sở thích cũng đặc biệt luôn. Cho nên mình phải thiết kế làm sao để có thể hòa hợp, dung hợp được cả thế hệ của bố mẹ và cả thế hệ của con. Cho nên cái việc mà thiết kế làm sao mà để dung hòa được hết thì đó cũng là một bài toán lớn của vợ chồng mình. Và cái điểm đặc biệt trong cái việc lựa chọn vật liệu cho cái dự án lần này là tất cả mọi thứ nó đều mang cái hướng thiên nhiên vào trong đấy. Ví dụ như sàn gỗ thì mình cũng sử dụng sàn gỗ tự nhiên. Rồi những cái đồ gỗ mình sử dụng trong nhà thì mình cũng sử dụng những cái đồ gỗ mà nó có cái bề mặt nó tự nhiên. Tuy là tự nhiên nhưng mà nó sẽ không có phô, nó sẽ không có thô, mà nó phải nhẵn mịn, nó phải tinh tế. Và bởi vì cái dự án này đó, gia đình có quá nhiều nhu cầu, mà chúng ta dồn hết tất cả mọi thứ vào trong một cái không gian như thế này thì nó sẽ không có đủ. Cho nên là cái điều đó nó cũng quyết định rất là lớn tới cái phần là mình chọn về màu sắc. Thì các bạn có thể thấy đó, về cái màu gỗ đó thì hai vợ chồng mình sử dụng những cái màu ví dụ như là màu sồi sáng, những cái màu sồi tự nhiên, và kết hợp với lại cái gam tường nó màu trắng. Và cái màu trắng trên tường mình sử dụng nó có một chút xíu ánh màu ghi ở trong đấy. Thì nó để mình tạo được nên cái feel, cái cảm giác nó giống như là sương và đá ở bên ngoài vậy đó, kết hợp với lại gỗ sồi. Rồi từ đấy thì mình mới nhấn thêm những cái phần điểm trang trí bằng cái màu xanh tùng lan vào, là coi như cái gam màu chính của mình sẽ là cái màu trắng xám là khoảng 60%, rồi cái màu gỗ là khoảng 30%, và cái màu điểm nhấn là khoảng 10%. Đó là cái gam màu để mà mình sử dụng trong cái dự án lần này. Mà trong tâm lý học người ta có phân tích là đồ ăn mà ngon nhất là khi mà vừa nấu xong thì mình đem ra ăn luôn. Thì cái đó là cái lý do vì sao ở văn hóa Nhật người ta có một cái phong cách nó gọi là omakase đó, là có nghĩa là đầu bếp người ta sẽ nấu tại đó trực tiếp xong rồi làm ra từ khách ăn liền. Thì cái ấy là đồ ăn nó ngon nhất. Thì đối với căn nhà này, để mà đổi lại đó thì cái bếp mình vẫn giữ chỗ cũ, thì đối diện cái bếp qua thì mình làm một cái quầy đảo bếp, và rồi sẽ tới cái khu vực bàn ăn để cho nó thành một cái cụm ở bên đó. Và gia đình này cũng rất là chú trọng vào cái việc là ngồi xuống quây quần với nhau ăn uống. Thì cái đó cũng là một cái tập tục rất là đáng giữ của gia đình, cho nên là mình sẽ tập trung vào cái phần đấy. Còn cái khu vực sofa phòng khách đó, thì nó sẽ là cái trọng tâm điều phối giao thông cho toàn căn nhà. Thì khi mà mọi người mới bước vào đó thì mình sẽ thấy một cái vách bình phong để mà mình làm một cái vách ngăn ở chỗ đó. Thì khi mà chúng ta mới vào nhà, chúng ta đi vào đó thì chúng ta có thể tẻ ra được hai hướng. Rồi mỗi thành viên trong gia đình thì sẽ phải có một căn phòng riêng. Về phòng ngủ của chị Hà với anh Trường thì vợ chồng
mình chủ yếu là muốn tạo một cái không gian rất là riêng tư và rất là êm đềm, để khi mà mỗi người sau những cái chuyến công tác về là chỉ có muốn ngủ thôi. Thì cái đầu giường ở trong phòng ngủ master mình nhấn bằng một cái loại giấy khá là đặc biệt, họa tiết đơn giản, nhưng mà khi mà mình sờ vào mình sẽ cảm nhận được cái sự gồ ghề của cái vân giấy. Và cái loại giấy đó mình phải nhập chứ không có sẵn, cho nên cả một kỳ công á. Ra giường và tất cả những màu sắc đó mình sẽ vẫn đánh trung tính để tạo cái cảm giác nhẹ nhàng, và mình sẽ nhấn bằng những cái màu nó tạo chiều sâu cho cái không gian. Ở dưới đuôi giường mình có sử dụng bức tranh. Cái tranh đó là mình mua khăn ở Hội An và mình căng ra để làm tranh. Thì cái bức tranh đó hình như là họa tiết sao anh nhỉ? Họa tiết con lân. Họa tiết cũng rất là Việt Nam, nhưng mà nó vẫn tạo cái cảm giác dễ chịu khi mình nhìn vào. Tại vì đối với vợ chồng mình á, khi cái cảm giác ban đầu lúc mà mình mới thức dậy hay trước khi đi ngủ đó rất là quan trọng. Cho nên mình muốn khi mà mình mới ngủ dậy mình được thấy một cái gì đó đẹp đẽ ngay trước mắt mình, nó sẽ tạo cái cảm giác tích cực. Nó đi thẳng vào cái cảm xúc của mỗi người. Đúng rồi. Thì cái đó cũng là cái lý do mà tại sao khi mà mình làm phòng ngủ đó thì mình rất là thích đặt thảm vào cái giường. Bởi vì nó sẽ cho cái người gia chủ được cái cảm nhận là êm ái, êm đềm trước khi họ đi ngủ và khi mà họ mới sáng họ thức dậy. Và kể cả chăn ga gối nệm cũng vậy, tất cả đều là lụa, để mà bất kỳ nơi đâu chúng ta chạm vào chúng ta đều cảm thấy được êm ái và thư thái thoải mái. Và cái quan trọng nhất đối với tụi mình là tụi mình muốn ảnh hưởng tới tất cả những cái giác quan của người gia chủ khi họ bước vào đây, từ nghe, nhìn, rồi ăn, ngửi, chạm, đó, tất cả mọi thứ. Thì khi mà chúng ta làm được điều đó thì chúng ta mới đem được cái cảm giác là thoải mái và hạnh phúc đến cho cái người sử dụng. Thì đối với ba bạn nhỏ đó, thì thời gian mà mình làm việc với ba bạn nhỏ là nó không có nhiều, cho nên là mình cũng áp dụng những cái tiêu chí mà mình đặt cho tổng nhà để mà mình làm cho 3 phòng của ba bạn nhỏ. Thì không gian xung quanh nó đều là một cái không gian nó khá là trung tính, nó khá là neutral, cho nên là mình sẽ tập trung chủ yếu xử lý vào cái phần chức năng mà các bạn muốn là gì nhiều hơn. Khi mà một căn phòng đầy đủ những cái công năng mà các bạn cần và mang một cái màu sắc nó theo cái hướng trung tính, thì các bạn có thể tha hồ mặc nhiên mà các bạn thêm những cái cá tính của các bạn vào trong tương lai sau này. Ví dụ như là tranh ảnh hay gì đó, hoặc là những cái đồ các bạn sưu tầm thì các bạn có thể đặt vào, và nó cũng có khả năng cao là nó sẽ đẹp hơn khi mà mình có một cái không gian tổng nó mang theo cái hơi hướng nó trung tính, thì nó sẽ an toàn và nó sẽ dễ hơn cho mọi người. Thì cái đó là cái tiêu chí để mà làm ra 3 cái phòng nhỏ. Đối với hai vợ chồng mình đó, thì nội thất nó là một cái phiên bản đời thực của nội tâm, cho nên là tất cả những cái gì chúng ta là ai, chúng ta như thế nào, con người chúng ta ra sao, cảm xúc chúng ta như thế nào, chúng ta phải để cho nó được tỏa sáng nhất trong cái không gian mình sống, để mà khi mà chúng ta làm được cái điều đó thì cái căn nhà của chúng ta nó sẽ là một cái background cực kỳ là tốt, cực kỳ là mạnh mẽ để cho cái tinh thần của chúng ta, để mà chúng ta có thể sống tốt hơn và chúng ta hoàn thiện bản thân mình hơn, và từ đấy chúng ta có thể đóng góp được nhiều hơn cho xã hội này.